Đường sắt cao tốc ở Trung Quốc lớn và hoành tráng ra sao? Tại sao lại là số 1 thế giới? Và đặc biệt, tại sao Trung Quốc xây trong nước thì nhanh như chớp mà ra nước ngoài thì lại chậm như rùa? Nếu phải mô tả đường sắt Trung Quốc bằng một từ, chính xác đường sắt cao tốc Trung Quốc bằng một từ thì phải nói là khủng. Tính đến năm 2024, Trung Quốc có khoảng 45.000 km đường sắt cao tốc. Đến năm 2025 lại bổ sung thêm một vài nghìn km nữa. Để các bạn dễ hình dung, con số này là đủ để quấn quanh trái đất hơn một vòng, hoặc đi từ Hà Nội đến thành phố Hồ Chí Minh hàng chục lần. Và con số này chiếm tới khoảng 70% tổng chiều dài đường sắt cao tốc trên toàn thế giới. Nói cách khác, cứ 10 km đường sắt cao tốc trên trái đất này thì 7 km là của Trung Quốc. Dài là một chuyện, đường sắt cao tốc của Trung Quốc còn rất là tiện nghi. Tàu cao tốc ở đây được thiết kế để chạy với tốc độ từ 200 cho đến 350 km/h. Thậm chí một số đoạn thử nghiệm còn chạm mốc 400 km/h. Để mà dễ hình dung thì tuyến Bắc Kinh Thượng Hải dài đến hơn 1.300 km. Nếu mà đi tàu thường thì mất tới nửa ngày, thậm chí là cả ngày. Nhưng với tàu cao tốc, thời gian này chỉ còn 4 đến 5 tiếng. Tương tự, tuyến từ Bắc Kinh đi Quảng Châu dài đến 2.298 km, một trong những tuyến dài nhất ở trên thế giới, thì chỉ mất 8 tiếng để di chuyển. Nó giống như một phép màu, giống như Tôn Ngộ Không ngày xưa di chuyển giữa các nơi vậy. Và hệ thống này thì phủ sóng gần như toàn bộ Trung Quốc, tức là đến những thành phố lớn nào đi tàu cao tốc cũng đều được hết. Nó kết nối khoảng 96% những thành phố có dân số trên 500.000 người của Trung Quốc, từ những thành phố lớn mà chúng ta đã quen biết như là Bắc Kinh, Thượng Hải, Quảng Châu, đến những nơi xa xôi hơn như là Côn Minh ở Vân Nam hay là Urumqi ở Tân Cương. Đến tận Côn Minh rồi, và có nghĩa là nó cũng đến rất gần với biên giới của Việt Nam. Có những tuyến cũng rất ấn tượng như tuyến Bắc Kinh Côn Minh băng qua địa hình núi non hiểm trở, hay là tuyến Urumqi Lan Châu, nơi tàu phải chạy qua sa mạc khắc nghiệt. Mỗi năm thì đường sắt cao tốc ở Trung Quốc chở khoảng 3,68 tỷ lượt khách. Để các bạn dễ hình dung, đó gần là một nửa dân số thế giới đi tàu của Trung Quốc mỗi năm. Những ngày cao điểm như là dịp Tết Nguyên đán ở Trung Quốc chẳng hạn, có thể lên đến 20 triệu lượt khách chỉ trong vòng có một ngày mà thôi. Và không dừng lại ở đó, công nghệ của họ cũng thuộc hàng top đầu thế giới. Đường ray ở đây được xây riêng, không đi chung với những con tàu chạy chậm bình thường, và có độ cong nhẹ và độ dốc thấp để tàu chạy êm như ru. Họ còn tích hợp những công nghệ hiện đại nhất như là hệ thống cảnh báo động đất. Cảnh báo rồi thì tàu có thể dừng trong vài giây nếu phát hiện có rung chấn, chứ không phải là cảnh báo rồi cứ chạy. Hay là hệ thống sưởi đường ray để chống tuyết ở những vùng lạnh giá, và cả những thuật toán khác để tối ưu vận hành theo thời gian thực. Những con tàu xịn nhất của Trung Quốc được gọi là tàu Phục Hưng Hiệu, đó là niềm tự hào của Trung Quốc. Nó rất nhanh và nó cũng rất là tiện nghi, với ghế ngồi rộng rãi, với wifi, và thậm chí khu vực ăn uống thì không khác gì những nhà hàng. Ngồi trên tàu này thì người ta cảm giác như là đang bay ở trên mặt đất. Nhưng tại sao Trung Quốc lại là số 1 thế giới về đường sắt cao tốc? Những nước khác tại sao không làm dài, làm nhiều và làm hoành tráng như Trung Quốc? Trước hết có một thứ mà Trung Quốc luôn nổi trội hơn so với tất cả những nước trên thế giới. Đó là họ có kinh nghiệm và họ luôn có nhu cầu xây những thứ rất to, rất lớn, rất hoành tráng. Hơn 45.000 km đường sắt cao tốc là con số không nước nào sánh kịp. Nhật Bản, quê hương của tàu cao tốc Shinkansen, chỉ có khoảng 3.000 km. Pháp với hệ thống TGV nổi tiếng có chưa tới 3.200 km. Đức và Tây Ban Nha thì lại càng ít hơn, chỉ khoảng 1.500 cho đến 2.000 km. Trung Quốc không chỉ xây nhiều mà còn xây nhanh như một cơn bão. Từ năm 2008 đến năm 2021, họ xây trung bình 3.000 km mỗi năm, tức là mỗi ngày gần 10 km đường mới. Tuyến Bắc Kinh Thượng Hải dài hơn 1.300 km, chỉ mất có 3 năm để hoàn thành, đạt tốc độ kỷ lục là 439 km một năm. Trong khi đó nhiều nước khác phải mất cả thập kỷ để xây vài trăm km, hoặc là như Việt Nam, mất rất nhiều năm chỉ để xây vài chục km. Thứ nữa đó là Trung Quốc xây dựng với chi phí rất thấp. Họ xây đường sắt cao tốc với chi phí thấp đáng kinh ngạc, chỉ khoảng 18 cho đến 19 triệu đô la Mỹ mỗi km. Đúng là hàng giá rẻ. Ở châu Âu thì khoảng 25 cho đến 39 triệu đô la Mỹ mỗi km. Ở Mỹ là 50 triệu, có khi lên đến 100 triệu đô la Mỹ mỗi km. Nhưng mà đừng tưởng rẻ mà lại không chất lượng. Trung Quốc xây dựng rẻ mà cũng vẫn chất. Tại sao lại rẻ như thế? Bởi vì Trung Quốc thì không thiếu người. Họ có lực lượng lao động dồi dào, có chuỗi cung ứng nội địa mạnh mẽ, và họ có công nghệ tự phát triển. Ví dụ như là tuyến Urumqi Lan Châu. Tuyến này dài đến hơn 1.700 km thì chỉ tốn khoảng 22 tỷ đô.
trong khi một tuyến tương tự ở Mỹ có thể ngốn giá tiền gấp đôi. Chi phí thấp giúp Trung Quốc không chỉ xây nhanh trong nước mà còn dễ dàng xuất khẩu công nghệ của mình ra nước ngoài. Trung Quốc thì ban đầu cũng đi học hỏi các nước khác thôi. Họ học từ những nước tiên tiến, họ nhập công nghệ từ Nhật Bản, họ nhập công nghệ từ Đức, họ nhập công nghệ từ Pháp. Với những hãng như là Kawasaki của Nhật Bản, Siemens của Đức hay là Alstom của Pháp, nhưng sau đó tự phát triển để tạo ra những con tàu made in China như là tàu phục hưng hiệu. Tàu này không chỉ nhanh mà còn tích hợp những công nghệ tiên tiến như là hệ thống lái tự động, cảm biến thông minh để phát hiện đường ray bị lỗi và AI để tối ưu lịch trình. Họ cũng xây dựng các trung tâm nghiên cứu tàu cao tốc để thử nghiệm, bây giờ còn đang thử nghiệm tàu tốc độ lên đến 600 km/h và chạy trên đệm từ. Công nghệ này giúp Trung Quốc không chỉ dẫn đầu với quy mô mà còn dẫn đầu cả với chất lượng. Trung Quốc xây nhanh, xây nhiều bởi vì đó là tầm nhìn của họ. Họ coi đường sắt cao tốc là xương sống của nền kinh tế, một đất nước rộng lớn và có những thành phố với khoảng cách rất phù hợp để kết nối. Nó không chỉ giúp người dân di chuyển nhanh hơn mà còn thúc đẩy vận chuyển hàng hóa, phát triển các thành phố vệ tinh và hỗ trợ mục tiêu giảm thải carbon của Trung Quốc. Họ có kế hoạch mở rộng mạng lưới lên đến 70.000 km vào năm 2035, tức là gần gấp đôi hiện nay. Trong khi đó, nhiều nước khác chỉ xây đường sắt cao tốc ở quy mô nhỏ hoặc gặp rất nhiều khó khăn về ngân sách, hoặc đôi khi có tiền thì cũng gặp khó khăn về chính trị. Ví dụ ở Mỹ. Mỹ đã nói về đường sắt cao tốc cách đây mấy chục năm, nhưng đến nay chỉ có vài dự án nhỏ lẻ ở California, chủ yếu vì tranh cãi chính trị và thiếu vốn. Đường sắt cao tốc đã thay đổi cách người Trung Quốc làm việc. Nó giúp rút ngắn khoảng cách giữa những thành phố, thúc đẩy du lịch, tạo ra hàng triệu việc làm. Ví dụ tuyến Bắc Kinh - Thượng Hải đã biến những thành phố dọc theo tuyến này như là thành phố Tế Nam hay là thành phố Nam Kinh trở thành những trung tâm kinh tế mới. Đường sắt cao tốc cũng giảm tải cho đường bộ và đường hàng không, giúp tiết kiệm nhiên liệu và giảm ô nhiễm. Ước tính thì đường sắt cao tốc của Trung Quốc đã đóng góp hàng chục tỷ đô la Mỹ vào GDP của nước này mỗi năm, tức là tương ứng với GDP của cả một quốc gia nhỏ. Tác động này giúp chính phủ Trung Quốc càng quyết tâm đầu tư mạnh hơn vào đường sắt cao tốc. Nhờ đó, Trung Quốc không chỉ là số 1 về đường sắt cao tốc mà còn bỏ xa phần còn lại của thế giới. Nhưng tất nhiên không phải mọi thứ đều hoàn hảo. Họ đối mặt với nhiều vấn đề. Ví dụ như tập đoàn đường sắt Trung Quốc đã từng nợ khoảng 800 tỷ đô la Mỹ theo một con số được công bố vào năm 2021. Bây giờ thì không biết như thế nào rồi. Ngoài ra, còn có khoảng trên dưới 30 nhà ga ma bị bỏ hoang vì xây ở những nơi xa xôi và quá ít khách. Nhưng mà nhìn tổng thể thì những điều này hoàn toàn có thể chấp nhận được và thành tựu của Trung Quốc là không thể phủ nhận, dù bạn yêu hay là bạn không yêu đất nước này. Có thể thấy là Trung Quốc xây trong nước thì rất nhanh, nhưng mà tại sao xây nước ngoài thì lại hơi chậm? Trung Quốc thực sự là không chỉ xây cho nước mình mà còn xuất khẩu công nghệ sang nhiều nước khác, đặc biệt là trong khuôn khổ sáng kiến vành đai và con đường. Một số tuyến tiêu biểu mà Trung Quốc đã và đang xây dựng, ví dụ như ở Indonesia thì có tuyến Jakarta-Bandung dài 142 km, thiết kế 350 km/h. Tuyến này thì khánh thành vào năm 2023, là một trong những tuyến đường sắt cao tốc đầu tiên ở Đông Nam Á. Trung Quốc đã đánh bại Nhật Bản để giành hợp đồng trị giá hơn 7,3 tỷ đô, với phần lớn vốn là từ Ngân hàng Phát triển Trung Quốc. Tàu được sản xuất tại Trung Quốc, cụ thể là ở Thanh Đảo, sau đó thì xuất sang Indonesia. Tàu này chạy rất nhanh, rút ngắn thời gian từ 3 tiếng xuống chỉ còn 40 phút cho quãng đường Jakarta-Bandung. Ở Đông Nam Á, họ cũng xây tuyến Bangkok với Nakhon Ratchasima. Tuyến này dài 250 km và vận tốc đúng là 250 km/h. Bắt đầu từ năm 2017, đây cũng là một phần của kế hoạch kết nối Trung Quốc qua Lào đến Thái Lan và thậm chí là mở rộng đến Malai. Tổng chi phí 5,6 tỷ đô nhưng tiến độ chậm vì tranh cãi về tài chính và đất đai. Ở Lào thì có lẽ các bạn cũng biết rồi, có tuyến Lào Trung Quốc dài hơn 400 km, khánh thành vào năm 2021, nối Côn Minh với Viêng Chăn, chi phí là hơn 5 tỷ đô. Nhưng đây không hẳn là tuyến cao tốc đúng nghĩa, bởi vì nhiều đoạn chạy chậm và tốc độ thường chỉ dao động từ 160 cho đến 200 km/h mà thôi. Ở châu Âu, Trung Quốc cũng xây, đó là tuyến ở Thổ Nhĩ Kỳ, Ankara nối Istanbul, 530 cây số, tốc độ là 250 cây số một giờ, hoàn thành từ năm 2014. Đây là dự án đường sắt cao tốc quốc tế đầu tiên của Trung Quốc, trị giá 1,8 tỷ đô. Trung Quốc cung cấp tàu và khoản vay ưu đãi cho Thổ. Ở Hungary, Serbia thì Trung Quốc cũng xây một tuyến nối Budapest và Belgrade dài 350 km, trị giá 3 tỷ đô. Dự kiến nó sẽ hoàn thành vào năm 2026 nhưng mà đang chậm bởi vì những tiêu chuẩn của châu Âu thì rất là nghiêm ngặt. Những dự án này cho thấy một tham vọng rất lớn của Trung Quốc trong việc trở thành cường quốc xuất khẩu đường sắt cao tốc, cạnh tranh trực tiếp với Nhật và châu Âu. Nhưng tại sao các dự án này lại chậm hơn so với những dự án ở trong nước? Đi ra nước ngoài thì làm sao có đủ quyền như ở trong nước?
Ở Trung Quốc, hệ thống chính trị tập trung giúp Trung Quốc ra quyết định rất nhanh, phê duyệt dự án, phân bổ ngân sách, giải phóng mặt bằng, tất cả đều rất nhanh, chỉ mất có vài tháng. Các công ty như là Tập đoàn Đường sắt Xây dựng Trung Quốc hoạt động như cánh tay nối dài của nhà nước, không gặp trở ngại pháp lý hay phản đối từ người dân. Nhưng ở nước ngoài, Trung Quốc sẽ phải làm việc với chính phủ của từng nước. Mỗi nước thì lại một khác nhau. Có nước luật thế nọ, có nước luật thế kia, rồi yêu cầu đấu thầu công khai hay là tham vấn cộng đồng. Ví dụ dự án Jakarta-Bandung ở Indo mất đến 8 năm cho việc xây dựng chưa đầy 150 km vì tranh cãi về đất đai và quy định môi trường. Cũng liên quan đến yếu tố về quyền lực thì vấn đề giải phóng mặt bằng là vấn đề sống còn của những dự án xây dựng. Ở Trung Quốc, chính phủ có thể thu hồi đất rất nhanh, thậm chí là cưỡng chế nếu cần. Trung Quốc đã xây hàng nghìn km đường sắt cao tốc mỗi năm nhờ tốc độ giải phóng mặt bằng thần tốc. Nhưng ở nước ngoài, chuyện này rất phức tạp. Ở Thái Lan, tuyến đường sắt cao tốc của Thái Lan bị chậm vì người dân không đồng ý mức bồi thường. Ở Indonesia, dân chúng cũng phản đối vì lo mất đất và kéo dài đàm phán đến vài năm. Khó khăn tiếp theo của Trung Quốc khi mà đưa những dự án của mình ra nước ngoài đó là lao động. Ở Trung Quốc thì Trung Quốc rất đông dân, lao động cũng dồi dào. Và quan trọng là đội công nhân này thì đều là những đội rất lành nghề và có chuỗi cung ứng nội địa rất mạnh. Họ có thể huy động hàng chục ngàn người làm việc 24/7 với máy móc và vật liệu sẵn có. Ví dụ trên tuyến Bắc Kinh Thượng Hải, họ lắp 10 km đường ray mỗi ngày. Nhưng ở nước ngoài thì phải dùng lao động địa phương, mà lao động địa phương thì lại không có kinh nghiệm về đường sắt cao tốc. Rồi là quy định ở từng nước khác nhau. Ví dụ như ở Thái Lan, yêu cầu phải sử dụng lao động địa phương, dẫn đến việc muốn có lao động địa phương thì lại phải đào tạo từ đầu rồi là phối hợp với những người Trung Quốc. Vật liệu đôi khi cũng phải nhập từ Trung Quốc, gây ra quá trình chậm trễ. Tài chính cũng là một vấn đề. Ở Trung Quốc thì chính phủ bơm tiền không tiếc tay cho đường sắt cao tốc, coi đó là chiến lược quốc gia. Dù nợ lớn thì họ vẫn ưu tiên đầu tư bởi vì họ có những khoản khác để mà bù vào. Nhưng ở nước ngoài, các dự án liên quan đến những khoản vay của Trung Quốc thì các nước nhận thường lo vì bị nợ, thế là nhiều tuyến sẽ mất nhiều năm để hoàn thành. Ví dụ tuyến Lào-Trung Quốc mất 5 năm để hoàn thành. Một phần vì Lào phải đàm phán kỹ lưỡng về khoản vay của Trung Quốc. Tranh cãi về lãi suất hay là tỷ lệ góp vốn cũng làm chậm tiến độ ở một số tuyến khác, ví dụ như ở Thái Lan và Indonesia. Để các bạn dễ hình dung hơn thì mình sẽ đưa ra một vài so sánh cụ thể. Ví dụ trong nước, tuyến Bắc Kinh Thượng Hải dài hơn 1.300 km mất 3 năm, xây trung bình 439 km trong một năm. Nhưng ở Indonesia, tuyến Jakarta-Bandung dài hơn 140 km mất 8 năm và chỉ đạt có 18 km một năm. Tương tự, tuyến Bangkok-Nakhon Ratchasima dài 250 km, làm từ năm 2017 đến 2024 vẫn chưa xong. Sự khác biệt này cho thấy những rào cản ở nước ngoài là cực kỳ lớn và xây ở nước ngoài thì đúng là khó thật. Vậy thì câu chuyện rút ra ở đây là gì? Đường sắt cao tốc ở Trung Quốc là minh chứng cho sức mạnh của tầm nhìn, của nguồn lực và quyết tâm. Nhưng khi đi ra nước ngoài, họ lại phải thích nghi với pháp lý khác, luật pháp khác, văn hóa khác, chính trị khác biệt, quyền khác biệt. Đối với những nước muốn hợp tác với Trung Quốc, điều quan trọng là phải đàm phán rõ ràng về tài chính, về quyền lợi và đảm bảo lợi ích cho người dân địa phương. Ví dụ, Việt Nam nếu hợp tác xây dựng một tuyến đường sắt cao tốc nào đó với Trung Quốc thì cần phải học từ những bài học của Lào, của Indonesia, của Thái Lan để tránh chậm trễ và nợ nần. Và chúng ta cũng đã có những bài học quý báu từ chính những nhà thầu Trung Quốc. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.